Phải làm gì khi mọi thứ chững lại, cảm hứng bị tắc nghẽn và mọi việc dường như chậm lại một cách tẻ nhạt, còn trạng thái thăng hoa tuôn chảy dường như biến mất hoàn toàn? Bạn thân mến, sẽ thật tuyệt vời khi ta có thể luôn sống trong cảm giác thăng hoa, tuôn chảy và tràn đầy sự hào hứng để cháy hết mình với những đam mê. Nhưng thực tế cuộc sống thì không phải như vậy. Và hành trình để sáng tạo ra bất cứ một giá trị nào cũng không phải như thế. Mỗi quá trình sáng tạo đều là một hành trình có hình chữ U. Có thể đây là lần đầu tiên bạn nghe về điều này. Nếu vậy, tôi tin rằng đây sẽ là những chia sẻ rất hữu ích và thú vị cho bạn đó. Khi bạn đã sẵn sàng, hãy thử lấy một mảnh giấy và vẽ lên trên đó một hình chữ U thật lớn. Đỉnh bên trái của chữ U là nơi bạn đang đứng lúc này, còn đỉnh bên phải là cái đích mà bạn muốn đến. Giờ tôi sẽ có một câu hỏi cho bạn. Làm thế nào để bạn có thể đi từ đỉnh bên trái sang đỉnh bên phải của chữ U? Bạn thân mến, để đi từ nơi bạn đang đứng đến nơi bạn muốn đến, bạn nhất định cần băng qua một khoảng trống rất lớn ở giữa, một thung lũng của những hoài nghi, lo sợ, trì hoãn, không chắc chắn và có thể là cả sự trống rỗng nữa. Để đi từ cạnh này của chữ U sang cạnh bên kia, không có cách nào khác ngoài việc phải băng qua khoảng trống này. Để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện. Năm 2010 là lần đầu tiên tôi leo lên đỉnh Sonlaksan ở Hàn Quốc. Một sớm mùa đông lạnh cóng, tất cả các con suối đều đóng băng. Dĩ nhiên tôi rất thích thú nhưng cũng vô cùng lo sợ, dò dẫm bước đi trên những mặt hồ đóng băng trắng xóa, một trải nghiệm lần đầu tiên trong đời. Cái lạnh trong vắt và căng giòn như thể nếu như bạn chạm tay vào, bạn có thể bóp vụn nó như bóp vụn một lớp băng vậy. Càng leo tôi càng thấy mệt. Đôi giày của tôi không đủ ấm cho địa hình đóng băng này. Các ngón chân của tôi bắt đầu tê cóng chỉ sau chưa đầy nửa chặng đường. Mọi người trong đoàn nhìn tôi e ngại và tôi bắt đầu cảm thấy khó chịu với chính mình. Tại sao mình lại chọn đôi giày này chứ? Hay mình ở lại đây chờ mọi người leo lên đỉnh rồi xuống, vậy sẽ an toàn hơn. Và khi tôi dường như đã tự thuyết phục mình rằng việc ở lại là một ý tưởng sáng suốt, thì John, một người bạn Hàn Quốc của tôi đã từng đi du học tại Mỹ, lại gần và kéo tôi đứng dậy. Keep going, Ruby. Đi tiếp nào, Ruby. Mình không nghĩ vậy đâu. Nhưng đó là cách duy nhất, Ruby. John quả quyết như vậy. Nhưng leo núi với đôi giày này của mình thì sẽ rất nguy hiểm, tôi cự nữ. Thì cậu sẽ học được bài học và khi lên đến đỉnh cậu sẽ thấy xứng đáng hơn. Những lời nói của John chạm tới một thứ gì đó trong tôi và tôi đứng dậy. Chúng tôi mất gần 3 tiếng nữa để có thể leo lên đỉnh núi. Và đón tôi lúc này là một bầu trời đẹp nhất tôi từng được thấy trong cuộc đời mình. Hùng vĩ, trác tuyệt và bao dung. Tôi sẽ không bao giờ có thể thấy được tận mắt vẻ đẹp này với cảm xúc trong tim mình lúc ấy nếu như tôi quyết định ngồi lại lưng chừng núi và oán trách đôi giày của mình. Tôi quay sang nói với John, Thank you, John. Thật xứng đáng phải không, Ruby? John nháy mắt tinh nghịch. Trong hành trình leo núi, để có thể lên đến đỉnh, ta sẽ phải băng qua tất cả những khoảng trống. Có thể chân ta sẽ bị đau, cây dài sẽ có thể cào xước ta, giày ta có thể sẽ bị hỏng, tầm nhìn khi ở chân núi có thể bị che khuất. Có những lúc ta không biết mình đang đi đâu. Có những khi ta hoài nghi tự hỏi, hành trình này liệu có đáng không? Mình liệu có đưa ra một quyết định sai lầm hay không? Sao mình phải khổ thế này? Rồi trời có thể sẽ bắt đầu tối và bạn thấy sợ, bạn đói, áo bạn đã đẫm mồ hôi. Bạn oán trách bản thân, sao lại lựa chọn hành trình này? Rồi bạn lo sợ, mình sẽ không bao giờ thoát khỏi đây được.
Tất cả những suy nghĩ, những cảm xúc này hoàn toàn có thể sẽ diễn ra trong bạn chứ. Nhưng bạn thân mến, chỉ cần bạn đi tiếp qua thung lũng của sự lo sợ và hoài nghi đó, bạn sẽ dần thấy cái đích đang nằm trong tầm nhìn. Và khi đã leo đến đỉnh, bạn sẽ được ngắm trọn vẹn một hoàng hôn tuyệt đẹp. Chúng ta ai cũng phải đi qua một hành trình giống nhau như vậy trong cuộc đời mình. Thứ quyết định kết quả của bạn luôn luôn nằm ở khoảng trống giữa hai cạnh của chữ U, luôn luôn nằm ở vực thẳm giữa hai ngọn núi. Cách duy nhất là bạn giữ vững sự tập trung của mình vào đích đến, vào cạnh bên kia của chữ U, vào ngọn núi bên kia, vào khoảnh khắc tay bạn chạm tới bầu trời. Để rồi tiếp tục keep going. Tất cả những gì ta có thể làm khi băng qua những khoảng trống này, đó là đối mặt với những gì chưa chắc chắn, nhìn thẳng vào nỗi sợ và chấp nhận rằng đó là một phần bắt buộc của hành trình phát triển. Khi bạn làm được điều này, thứ bạn nhận lại không chỉ là kết quả mà là một sự thấu suốt. Đi qua được thung lũng của hoài nghi và lo sợ là lúc ta hiểu sâu sắc về con người mình. Ngay chính trong hành trình đi qua những khoảng trống ở giữa là lúc bạn khám phá ra bạn là ai, tiếng nói riêng của bạn là đâu, thứ giá trị đích thực của bạn là gì. Đây mới thực sự là phần thưởng vô giá cho những nỗ lực của bạn, bởi tận cùng của mọi kiến thức là kiến thức về chính mình. Nếu như bạn không sẵn sàng đối mặt và bước qua sự trống rỗng ở phần giữa chữ U này, nếu như bạn không sẵn sàng ngụp lặn, đi sâu và đối diện với con người sâu thẳm bên trong bạn, nếu như bạn không can đảm chạm vào thứ đang đập trong lồng ngực của bạn, bạn sẽ không thể trưởng thành. Bạn thân mến, có thể lúc này đây bạn thấy mông lung, bối rối, loay hoay, chưa biết mọi thứ phía trước như thế nào. Hãy cho phép mình dừng lại một chút, hít một hơi thật sâu và nhắc nhớ mình về hành trình chữ U. Hãy trân trọng cảm giác của bạn lúc này và biết ơn chúng, bởi chúng nhắc cho bạn biết bạn đang phát triển. Cảm nhận sự trống rỗng, sự bối rối, sự loay hoay như nó vốn là. Vấn đề không bao giờ nằm ở cảm giác của bạn, mà ở phản ứng của bạn. Hãy trân trọng những khoảng trống đó, bởi đó là nơi sự sáng tạo của bạn sẽ bắt nguồn. Bạn biết không, tôi đã dành rất nhiều thời gian của cuộc đời mình để nghiên cứu những hệ thống thông minh nhất làm sao để tạo ra kết quả. Và cuối cùng tôi nhận ra không có con đường tắt để đi qua khoảng trống nằm giữa hai cạnh của chữ U trong hành trình phát triển bản thân. Nếu như ta kiên quyết cắt bỏ đi tất cả khoảng trống nằm giữa hai cạnh chữ U này, loại bỏ đi tất cả những sự trăn trở, lo sợ, thách thức, thì khi đó hai cạnh chữ U sẽ dính thành một và trở thành chữ Y ngắn. Chẳng phải vậy sao? Điều này đồng nghĩa với việc bạn vẫn đứng nguyên nơi bạn đang đứng, không có điều gì thay đổi cả, chẳng có sự phát triển nào được diễn ra. Chữ U trong tiếng Anh có thể là chữ viết tắt của từ up, đi lên, còn chữ Y ngắn là chữ viết tắt của từ idle, đình trệ. Nếu biết như vậy rồi, bạn sẽ lựa chọn điều nào đây? Một điều nữa tôi muốn chia sẻ với bạn đó là khi chúng ta làm quen được với những khoảng trắng, ta sẽ dần dần nhận ra vẻ đẹp của chúng. Bài chia sẻ này của tôi chắc chắn sẽ trở thành một sự tra tấn với đôi tai của bạn nếu như không có những khoảng trắng ở giữa mỗi từ, mỗi câu. Bạn chắc chắn sẽ không thể hiểu tôi đang nói gì, đúng không nào? Hành trình phát triển bản thân của bạn chắc chắn sẽ trở nên ngột ngạt nếu như không có không gian trống ở giữa mỗi chặng đường để bạn có thể chậm lại, để thở, để nghĩ, để lặng yên. Vì thế,
hãy trân trọng những khoảng trắng trong cuộc đời mình. Phần trống ở giữa chữ U chính là một tấm canvas trắng tinh để bạn có thể viết lên những câu chuyện bất tận của chính mình. Bạn thân mến, ngay lúc này đây tôi cũng đang trải nghiệm hành trình chữ U này trong quá trình viết cuốn sách của mình. Một mặt tôi rất hào hứng, rất vui mừng vì cuối cùng đã có thể cam kết dành thời gian để viết cuốn sách này sau rất nhiều những yêu cầu của cộng đồng. Tôi biết ơn vì việc các bạn luôn đón nhận những chia sẻ của tôi và giờ đây mong muốn được đọc nó dưới dạng một cuốn sách. Nhưng mặt khác, tôi cũng phải đi qua khoảng trắng ở phần giữa chữ U như bất cứ một người sáng tạo nào khác. Khoảng trắng của những hoài nghi, của những sự không tuôn chảy, của sự mất kiên nhẫn khi viết rồi xóa. Nhưng tôi hiểu rằng đi qua chúng là điều cần thiết để đến được đỉnh bên kia. Nó là một phần của hành trình, cũng đáng quý, đáng trọng như bất cứ một phần nào khác. Tôi trân quý những ngày này của tôi khi được dồn tâm huyết và cả tâm hồn của mình vào cuốn sách mà tôi tin sớm thôi sẽ được các bạn cầm trên tay, lật dở từng trang và nhấm nháp với một tách trà. Biết ơn bạn đã là lý do, là động lực và là cảm hứng lớn nhất để tôi có thể viết lên cuốn sách này. Và bật mí với bạn, một phần nội dung vừa rồi về khoảng trắng mà tôi chia sẻ trong video này chính là được trích ra từ cuốn sách ấy. Tôi hào hứng chờ đợi đến ngày mà cuốn sách này sẽ được nằm trên tay bạn. Còn bây giờ, xin chúc bạn một ngày bình yên. Bất cứ điều gì bạn đang sáng tạo lúc này, hãy hiểu rằng hành trình để tạo ra nó là một hành trình có hình chữ U. Và khi bạn phải đi qua những khoảng trắng của hoài nghi, lo sợ, thậm chí là bế tắc, hãy nhắc nhớ mình rằng tất cả đều là một phần của tiến trình phát triển. Tất cả đều là một phần của hành trình trưởng thành mà thôi. Biết ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Tôi là Ruby Nguyễn, and I love you. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.